thì mình vừa mới unbox em Acnos S60 cho các bạn xem rồi. Vậy thì em này có những điểm gì hay, âm thanh như thế nào, hãy cùng mình tìm hiểu trong video này nha. Và đầu tiên thì về ngoại hình, em nói với thiết kế hình chữ nhật cùng với đó là 4 góc được bo tròn tạo cảm giác tinh tế. Và phía trước là một mặt lưới, thì mặt lưới này mình nghĩ chúng ta có thể tháo rời được luôn nha. Và phía trên là một vai sách giúp chúng ta có thể dễ dàng cầm nắm hoặc là mang sách đi mọi nơi dễ dàng hơn. Và phía trên sẽ là các nút vặn tùy chỉnh bass, chép và master, cùng với đó là các phím tùy chỉnh chức năng khác. Và ở đây nút nguồn của chúng ta sẽ là một cần gạt tạo cảm giác rất là retro luôn nha các bạn. Và em nó có các cổng kết nối như là Bluetooth và AUX hoặc là USB. Và phía dưới là 4 cái chân cao su giúp cho chúng ta để trên bàn sẽ không bị trơn trượt. Và nói về thiết kế thì em này nhỏ gọn, tiện lợi. Chúng ta có thể làm trang trí hoặc là để phòng khách nghe nhạc rất là ok luôn nha. Và tiếp theo thì thông số của em này như thế nào, hãy cùng mình tìm hiểu nha. Và đầu tiên là về công suất của em này là 60W và có thể đạt cực đại lên đến là 240W. Cùng với đó là tích hợp van số chỉnh cơ trực tiếp ngay trên app, hiệu ứng echo reverb cao kết hợp với lại chống hú di tầng cho ra chất âm cực kỳ hay luôn nha các bạn. Và em này có các màu như là màu đen, màu nâu. Và em này còn có tính năng nâng tiếng cho nhạc và bass boost cho âm thanh thêm sôi động hơn nha các bạn. Và đi kèm với đó là một cặp micro không dây đến từ nhà Acnos. Thì em micro này chúng ta sẽ không dùng pin mà thay vào đó chúng ta sẽ dùng cổng sạc Type-C để sạc cho em nó nha các bạn. Vậy thì em này khi hát karaoke sẽ như thế nào? Hãy cùng mình tìm hiểu trong phần tiếp theo nha các bạn. Ok, và tổng thể em Acnos S60 này mình thấy là khá là phù hợp với những người có một nhu cầu tìm một chiếc loa karaoke di động nhỏ gọn, tiện lợi. Cùng với đó là chất âm mạnh mẽ và nhiều tính năng khác. Em Acnos S60 là một lựa chọn hợp lý. Cùng với đó thì thời lượng pin của em này cũng khá là lâu và chúng ta có thể nghe nhạc cả một ngày mà không lo sợ hết pin luôn nha các bạn. Thì em loa này đáp ứng tốt trong cả nhu cầu về nghe nhạc cũng như là karaoke luôn. Và nếu các bạn quan tâm hãy comment phía dưới cho mình biết nha.